Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Thì trước khi chúng ta bắt đầu cái video ngày hôm nay, mình có hai cái tin khá là vui và khá là tốt mà mình muốn chia sẻ cho mọi người. Đó là thứ nhất là mình đã có một cái deal rất là tốt với sàn để hỗ trợ mọi người khi mà đăng ký tài khoản giao dịch Forex, là mọi người đã có một cái mức chi phí rất là thấp hơn nhiều khi mà so với cái việc mà mọi người chủ động đăng ký với sàn. Và hiển nhiên rồi, nếu mà cái mức spread thấp và cái mức chi phí thấp thì sẽ giúp cho mọi người kiếm được lợi nhuận nhanh hơn và nó sẽ ổn định hơn. Và cái tin thứ hai là mình cũng thêm được một cái deal riêng với sàn nữa. Đó là mình đã xin được những cái bonus cho mọi người khi mà mọi người nạp tiền vào tài khoản. Và cái mức bonus nó là từ khoảng 10 đến 100% cái số tiền mọi người nạp. Cộng thêm vào đó, nếu mà những ai mà có ý định đánh dài ấy, thì mình đã có những cái bonus riêng cho mọi người rồi. Đó là mọi người khi hold những cái lệnh dài thì sẽ không bị mất cái phí qua đêm. Nó sẽ hạn chế cho mọi người, giảm thiểu tối đa những cái chi phí mọi người phải trả khi mọi người đánh lệnh. Tất nhiên nếu mà chúng ta không mất phí thì chúng ta sẽ cộng được thêm phần đó vào lợi nhuận chúng ta. Và những cái phần thông tin này mình đã có rất là chi tiết ở dưới phần mô tả ở dưới, mọi người có thể xem, mình đã ghi rất là rõ. Giải thích về chương trình, cách thức tham gia và các cái thể lệ như nào thì mình đã ghi ở dưới, thì chúng ta có thể xem vào mô tả. Còn cái tuần vừa rồi nữa nó cũng thực sự một tuần khá là ok, khá là có kết quả rất là tốt khi chúng ta đã giao dịch mà đạt được cái lợi nhuận khá là cao. Riêng với bản thân mình và trong cái nhóm của mình thì mọi người đã giao dịch được đâu đó, nếu mà chỉ tính sơ ra thì mình không nhớ, tại mình chưa có làm cái bảng tổng hợp của tuần trước. Mình nhớ đâu đó là cái mức lợi nhuận tuần trước nó rơi vào khoảng từ 4 đến 500 pip gì đó. Nếu mọi người đánh theo những cái tín hiệu và những cái trao đổi chúng ta học tập ở trong cái group của chúng ta thì chúng ta đã lãi được khoảng 400 đến 500 pip. Và cũng rất vui khi rất nhiều bạn đã áp dụng những cái phương pháp của mình, ví dụ scalping này, những cái đường MA này, phương pháp về Bollinger Band và RSI để có cái kết quả khá là tốt. Mình thấy mọi người cũng có người x2, x3 và có một cái trường hợp mình thấy thậm chí là x9, x10 tài khoản thì thực sự là bạn đánh rất là tốt. Không phải là bạn chỉ theo mỗi signal hoặc là chỉ follow riêng signal đâu. Và mình nghĩ là các bạn đã áp dụng được những cái đó vào cái công việc thực tế và những cái giao dịch thực tế hàng ngày các bạn, để cho các bạn chủ động hơn trong việc giao dịch. Và nó có hiển nhiên rồi, khi mà chúng ta đầu tư công sức, đầu tư tiền bạc để chúng ta học tập và chúng ta rèn luyện thì cái kết quả như mọi người đã thấy, bạn đã được x9, x10 tài khoản này thì thực sự là rất là đáng nể. Mình nhớ đâu đấy là lúc đầu nạp vào khoảng 200 đô, xong nạp thêm 200 nữa thì bây giờ bạn ấy có 3.000 mấy, đến hôm nay thì như 4.000. Thì nãy cũng vừa có hỏi mình là rút tiền như thế nào, thì cũng rất chúc mừng với bạn là bạn đã làm được cái việc mà rất nhiều người mong muốn và rất ít người làm được cái điều đó. Và chỉ mong là mọi người ở trong nhóm tiếp tục giữ được phong độ để có một cái kết quả giao dịch ổn định. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái video của chúng ta ngày hôm nay. Thì mình muốn chia sẻ mọi người một công cụ, đó là pivot point, tức là nó là một cái điểm để chúng ta xác định cái điểm xoay, và hay còn gọi cái điểm trục, điểm mấu chốt. Thì như ở trên màn hình mọi người có thể thấy đây là con vàng, và mọi người có thể nhìn thấy ở đây là gì, những cái đường R1, R2, R3 ở đây là mọi người nhìn thấy này. Ngay sau khi nó chạm R1 đây, giá nó bắt đầu nó đi xuống đó. Thì nếu mọi người biết dùng cái công cụ này một cách hiệu quả thì nó sẽ cho mọi người một cái vùng hỗ trợ, vùng kháng cự nó rất là đẹp, mọi người có điểm mua nó rất là đẹp. Thì đây mình sẽ trong video mình sẽ nói cho mọi người đó là pivot point là gì, cách chúng ta dùng như thế nào và cách áp dụng ở trên thực tế như là để chúng ta tối ưu hóa được lợi nhuận. Và chúng ta sẽ bắt đầu video chúng ta ngay sau đây. Để bắt đầu thì chúng ta luôn phải đi đến phần định nghĩa của bất cứ một cái chỉ báo nào hay bất cứ một cái công cụ nào, đúng không ạ? Thì trong video này chúng ta cần phải hiểu được đó là pivot point là gì, được không? Thì mình ở đây mình đã nốt cho mọi người những ý chính. Đó là một cái điểm xoay hay là cái điểm mấu chốt. Thì đây là một cái mức giá mà tại mức giá đó các trader sử dụng để xác định các cái mức hỗ trợ và mức kháng cự để xoay quanh nó, đúng không ạ? Thì chỉ cái định nghĩa này thôi đã giúp cho mọi người hiểu được. Mình nghĩ là cũng khá về cái công cụ này rồi, là nó là gì, giúp cho chúng ta xác định được mức hỗ trợ và một cái vùng kháng cự rất là tốt đó. Thì pivot point nó sẽ có những cái gì, nó sẽ gồm có 6 mức giá, sẽ được ký hiệu là S1, S2, S3 và 3 cái mức được gọi là mức kháng cự, tức là R1, R2 và R3. Thì cái này nó viết tắt của từ tiếng Anh. S tức là support, tức là vùng hỗ trợ, và R tức là resistance, tức là của vùng kháng cự. Đó, và khoảng cách giữa những cái vùng R1 và R2 hay là từ R2 đến R3 sẽ được gọi là cái range trading. Đó. Thì ở trong phần sau của video này mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách mà chúng ta đọc những cái chỉ số này và cách chúng ta sử dụng cái công cụ này một cách hiệu quả. Đó. Mọi người nhìn thấy là cái điểm xoay mọi người này, đây những cái vùng kháng cự ở trên này và những vùng hỗ trợ ở dưới này. Đó.
Nhìn vào là chúng ta có thể biết được là chúng ta sẽ có khả năng mua ở đâu và chúng ta sẽ bán ở đâu. Đó, một công cụ rất là tuyệt vời. Vậy tại sao Pivot Point lại được rất là nhiều người sử dụng? Thì mình có thể trả lời cho mọi người đó là gì? Nó phù hợp cho cả những người đánh ngắn và những cái người đánh dài. Những cái người giao dịch ngắn hạn thì sao? Lướt sóng muốn kiếm lợi nhuận từ những biến động nhỏ của giá, hoặc kể cả những nhà giao dịch trung dài hạn cũng có thể làm được điều đó. Cái điều này nó thể hiện đó là gì? Là cái công cụ này nó áp dụng được cho tất cả mọi người, và dù cho bạn thuộc trường phái bạn đánh ngắn hay trường phái bạn đánh dài đi chăng nữa thì bạn đều có thể áp dụng được công cụ này, và cái chỉ báo này là dành cho bạn. Cái ý tưởng của cái công cụ này đến từ việc là trong Forex hoặc là trong giao dịch của bất cứ các loại hàng hóa nào khác, kể cả Bitcoin hoặc là bên chứng khoán hoặc bất cứ một cái kể cả phái sinh, hoặc là về hàng hóa như dầu rồi vàng đó, thì cái việc mà chúng ta xác định được những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự là một cái ý tưởng kiên quyết, và nó một cái ý tưởng đóng cái vai trò xuyên suốt rất là quan trọng. Thì ở đây Pivot Point nó sẽ làm cái gì? Nó sẽ giúp cho bạn làm được cái điều đó nó tốt hơn. Đó, tốt hơn. Và nó làm cho bạn có điều đó nó hiệu quả hơn. Thì nếu mà chúng ta xác định những cái điểm đó bằng những cái trendline hoặc bằng những cái đường EMA thì mọi người đã biết ở trong những video trước của mình rồi, là mình đã chỉ cho mọi người là xác định những cái vùng đó bằng trendline này, bằng những cái đường MA đó, hoặc bằng những cái vùng hỗ trợ kháng cự. Thì ở trong cái video này, Pivot Point nó sẽ làm được cái phần việc của nó là nó giúp cho mọi người xác định được đâu là kháng cự và đâu là hỗ trợ. Tiếp theo chúng ta cần phải hiểu được một cái số thuật ngữ cơ bản về Pivot Point. Đó, thì ở đây mình có một vài cái ký hiệu để chúng ta thống nhất được. PP tức là viết tắt của Pivot Point, nó sẽ là một cái điểm trục vào cái điểm xoay của mọi người như chúng ta đã biết. S là support, R resistance, 2 là giá cao nhất, low là giá thấp nhất, và close là giá đóng cửa của cái phiên chúng ta cần được tính toán. Thì đây là những cái định nghĩa để cho mọi người biết được là khi mà chúng ta tính toán thì chúng ta sử dụng những công cụ gì và cách gì chúng ta tính. Trên khung D1 thì giá nó sẽ được tính bằng cái giá cao nhất cộng giá thấp nhất cộng giá close của cái ngày trước đó, đúng không ạ? Ở trên H4 thì sẽ được là tính từ giá cao nhất, thấp nhất và giá đóng cửa của cái nến H4 trước đó. Thì đây là cái ý tưởng khi mà chúng ta tính Pivot Point. Và cái điều này nó sẽ dẫn đến cái việc chúng ta sử dụng công thức tính như thế nào để chúng ta đi sâu vào công thức tính ở phần này một chút. Bởi vì cái công thức tính này nó không quá là khó khi chúng ta tính ra cái điểm xoay này. Nó không phải mất quá là nhiều thời gian, nhiều công thức. Nó chỉ là một công thức tính của trung bình cộng của ba cái điểm đó. Thì bằng giá cao nhất của phiên trước này, giá thấp nhất của phiên trước cộng giá đóng cửa của phiên trước chia 3. Đó, thì ở đây mình có cái công thức này cho mọi người rồi. Thì đây cái cách mọi người xác định cái điểm xoay rất là dễ. Và mọi người phải nhớ cho mình đó là gì? Đó là nó khác với những cái đường như kiểu là Fibonacci hoặc là Fibonacci. Thì Fibonacci mọi người phải xác định những vùng đỉnh và đáy, nó có thể nó sẽ chưa đúng và nó sẽ tùy thuộc theo cảm tính của mọi người. Nhưng đối với Pivot Point này thì nó là một cái công thức tính và nó là một cái cách tính cố định. Đó, thì mọi người có thể áp dụng ở đây. Và mọi người có thể nhớ cho mình, thực sự mình có tham khảo rất là nhiều cái video về Pivot Point ở trên YouTube của các bạn ở Việt Nam cũng như của các bạn ở thế giới. Nhưng mình đang thấy mọi người đang bị thiếu mất một cái yếu tố, đó là gì? Đó là khi mà chúng ta dùng Pivot Point ở những khung thời gian khác nhau thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào. Thì cái phần này mình sẽ nói rõ hơn cho mọi người khi mọi người thực hành ở trên chat. Đó. Nhưng mọi người chỉ nhớ giúp mình là đây là một cái phần mà rất nhiều cái trader ở Việt Nam đang bị miss và đang bị thiếu thông tin về cái phần này. Và mình sẽ cần phải chỉ rõ cho các bạn cái nội dung này ở trong cái phần sau của video. Tiếp theo chúng ta có những cái cách tính khác, những cái cách tính tiếp theo của cách tính những cái đường mà hỗ trợ và những vùng kháng cự. Đó, vùng R1, R2, R3, S1, S2, S3 nó tính như thế nào. Thì công thức này đến đoạn này nó khá là phức tạp rồi, nhưng nó sẽ không ảnh hưởng gì lắm đâu, bởi vì hiện giờ chúng ta đã có những cái tool và những cái chỉ báo để giúp chúng ta tính toán được hết những cái này rồi. Mọi người sẽ không phải làm gì nữa cả, đúng không ạ? Vậy chúng ta đã biết được là khái niệm như thế nào về Pivot Point rồi, cách tính như thế nào rồi, và mình sẽ giúp cho mọi người biết là chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ này để chúng ta xác định xu hướng như thế nào, và chúng ta sẽ sử dụng nó để giao dịch như thế nào, được không ạ? Và chúng ta sẽ bắt đầu. Thứ nhất là chúng ta có thể sử dụng Pivot này để chúng ta xác định được xu hướng. Thì cách làm nó sẽ là như thế nào? Đó là xác định xu hướng bằng cách so sánh giá với cái mức Pivot Point này. Nếu cái điểm này cao hơn giá mở cửa thì có thể thị trường là xu hướng tăng, và nếu mà nó ở dưới, nó thấp hơn thì thị trường sẽ là xu hướng giảm. Thì đây là cái điều mọi người cần phải lưu ý. Bởi vì ví dụ, mình chỉ ví dụ cho mọi người thôi, là ở cái khung D1 thì Pivot Point nó sẽ tính ra bằng mức giá đóng cửa
mức giá cao nhất và mức giá thấp nhất của cái nến ngày hôm trước. Thì nếu mà cái nến ngày hôm sau nó mở cửa ở trên cái mức giá pivot đó thì có khả năng là giá nó sẽ còn đi lên tiếp, và nếu mà giá nó mở xuống dưới đó thì nó có khả năng nó sẽ đi xuống tiếp. Có thể nó sẽ hơi khó để mọi người hình dung, thì mình có thể vẽ một cái hình cho mọi người ở đây. Đây là cái nến đóng cửa ngày hôm trước. Chúng ta có một cái nến như thế này. Thì sau đó chúng ta tính được là giá cao nhất này, giá thấp nhất, và ví dụ đây là một cây nến đỏ. Chúng ta có giá đóng cửa ở đây. Thì sau khi chúng ta tính ra được rồi thì chúng ta sẽ tính được một vùng pivot point ở đây. Đó là nếu mà cái giá của nến ngày hôm sau nó mở cửa cao hơn cái giá của cái pivot point thì khả năng là nó sẽ lên xu hướng tăng. Còn ngược lại nếu mà nó thấp hơn cái giá của pivot point thì có thể nó sẽ là xu hướng giảm, đúng không ạ? Đây mọi người cần phải lưu ý và nhớ cho mình cái này. Sau khi chúng ta xác định được xu hướng rồi thì chúng ta sẽ có những cách giao dịch nào. Thì với cái pivot point này nó sẽ giống như cái vùng hỗ trợ kháng cự thôi. Mọi người sẽ có hai cái phương án ở đây. Hai phương án, thứ nhất là sẽ sử dụng nó làm một cái điểm đảo chiều, hoặc là mọi người sẽ sử dụng nó để giao dịch những cái phá vỡ. Đó, thì chúng ta sẽ đi vào cái phần mà chúng ta sử dụng nó như cái điểm đảo chiều trước. Thì đây, họ sẽ dùng pivot point để tìm những cái vùng đảo chiều. Đó, mà chúng ta để đây chúng ta đặt lệnh mua hoặc bán. Thì nó có nghĩa là gì? Bán xuống khi giá chạm kháng cự và mua vào khi giá chạm hỗ trợ, đúng không ạ? Thì hỗ trợ ở đây, chúng ta sẽ mua ở đây. Ở đây chúng ta có kháng cự. Đó, thì chúng ta sẽ bán ở đây, đúng không ạ? Đây cái ý tưởng rất là cơ bản. Đây là cái chi tiết hơn thì nó sẽ bổ sung chi tiết trong cái phần ý tưởng mình vừa nói, thì mọi người có thể nốt thêm ở đây. Các nhà giao dịch sẽ coi các cái mức R1, R2 và R3 và S1, S2, S3 như các cái vùng kháng cự hỗ trợ. Đó. Ví dụ giá chạm R3 thì có khả năng sụt giảm, và giá chạm mức S3 thì có khả năng phục hồi. Đó, đúng không ạ? Ở đây hình nó như này, đây là pivot point. Ở đây là mức R1 và đây là mức S1. Thì chúng ta có khả năng là cái R1 này nó sẽ chạm đây nó tụt xuống thì chúng ta sell ở đây. Và ngược lại chạm đây nó buy lên thì chúng ta có thể chúng ta sẽ buy ở đây. Đó. Vậy cách đặt lệnh thì sẽ đặt như thế nào? Khi đặt lệnh mua tại mức hỗ trợ thì chúng ta sẽ đặt ở trên cái mức hỗ trợ này một chút. Thì chúng ta sẽ đặt ở cái điểm X này. Và stop loss thì sẽ đặt dưới mức hỗ trợ một chút. Đó. Chúng ta sẽ đặt ở dưới đây, chúng ta sẽ đặt ở điểm Y. Đúng không ạ? Hỗ trợ ở đây. Điểm Y này là điểm stop loss. Đây sẽ điểm entry. Và cái target của chúng ta ở đâu? Target của chúng ta sẽ là ở trên này, điểm Z ở trên này. Thì cái điểm Z này nó sẽ nằm dưới cái mức kháng cự một chút. Đó. Và ngược lại khi mọi người mở cái lệnh bán thì chúng ta sẽ làm ngược lại. Đó là gì? Là đặt lệnh bán tại mức kháng cự, dưới mức kháng cự một chút, và đặt stop loss trên mức kháng cự và chốt lời ở trên mức hỗ trợ. Đó, thì đây là cái logic khi mọi người sử dụng cái công cụ này để mọi người thực hiện giao dịch đảo chiều, đúng không ạ? Vậy là chúng ta sẽ xong một cái hình thức chúng ta giao dịch với cái pivot point này. Còn đối với hình thức còn lại là gì? Là chúng ta sẽ sử dụng đây là cái vùng hỗ trợ và kháng cự để chúng ta tìm ra những cái điểm phá vỡ, và chúng ta sẽ mua khi mà nó phá vỡ những cái vùng hỗ trợ đó. Thì mọi người có thể cảm giác là đây là một cái vùng hỗ trợ, và sau khi giá nó phá vỡ xuống cái vùng hỗ trợ này thì có khả năng giá nó sẽ còn đi xuống tiếp, thì chúng ta sẽ lợi dụng cái việc này, chúng ta sẽ mở lệnh sell. Và ngược lại khi mà giá nó phá được cái vùng kháng cự, nó đi lên tiếp thì chúng ta có thể mở một cái lệnh buy, chúng ta buy lên trên. Đó, ở đây mình sẽ nốt lại cho mọi người rồi họ sẽ xem pivot point những ngưỡng chính cần phá vỡ, chờ giá phá vỡ các ngưỡng hỗ trợ và các ngưỡng kháng cự, sau đó giao dịch theo đúng cái hướng phá vỡ đó, đúng không ạ? Đây là pivot point, đây là R1. Thì chúng ta đợi giá nó phá qua cái đường này chúng ta sẽ buy lên, và ngược lại đây là S1, chúng ta đợi giá qua cái này chúng ta sẽ sell xuống. Đó, đây cái ý tưởng rất là cơ bản. Thì cái phần này nó sẽ rất là đơn giản và rất là căn bản, nhưng thực sự nó rất là có giá trị khi mọi người xác định được đúng những cái vùng hỗ trợ và kháng cự này. Đó. Khi giá vượt qua các vùng hỗ trợ và kháng cự thì nó sẽ tiếp tục di chuyển mạnh theo cái hướng đó. Thì chúng ta làm gì? Chỉ việc chờ thị trường test một lần nữa xem nó đã chính thức vượt qua chưa để vào lệnh theo xu hướng. Nếu thị trường đi lên thì hãy đặt stop loss ngay dưới mức kháng cự. Nếu thị trường đi xuống thì hãy đặt stop loss trên mức hỗ trợ một chút. Đó, rất là đơn giản. Và nên nhớ là R1, R2, R3 đóng vai trò là kháng cự khi thị trường tăng. Nhưng nếu giá đã vượt lên trên thì chúng có thể đóng vai trò làm đường hỗ trợ. Và ngược lại, đúng không ạ? Vẽ lại cho mọi người. R1. Khi mà giá nó tăng lên đây thì có khả năng nó sẽ tăng lên tiếp, nhưng nó sẽ có thể retest về đây và đi lên.
thì lúc mà ở cái điểm số 2 này, lúc mà retest thì cái vùng R1 này nó sẽ trở thành một vùng hỗ trợ mới. Nó phá đỉnh rồi mà. Thì cái đỉnh trước đó thì bây giờ sẽ là thành cái đáy tạm thời để hỗ trợ một nhịp nữa cho giá đi lên. Đó, thì mọi người nên nhớ cái đó giúp mình. Chúng ta sẽ bắt đầu với cái phần thực hành ở trên chart để chúng ta xem cái công cụ này khi mà áp dụng vào thực tế nó sẽ hiệu quả như thế nào và cách chúng ta cài đặt, chúng ta sẽ set up cái công cụ này như thế nào, đúng không ạ? Thì mình chỉ có một cái lưu ý rất là nhỏ mọi người thôi, đó là gì? Thứ nhất, với MT4 trên điện thoại thì không thể sử dụng cái công cụ này. Thứ hai, đấy là khi mọi người sử dụng MT4 ở trên máy tính thì mọi người có thể sử dụng được, nhưng mọi người phải tải thêm một cái chỉ báo này về. Thì cái link tải của chỉ báo mình đã để ở trong phần mô tả và mọi người có thể cài vào và sử dụng như bình thường. Còn nếu mà ai gặp những cái vướng mắc, ví dụ không biết cài như thế nào hoặc là cài nó bị lỗi, thì mọi người có thể comment ở dưới hoặc là có thể liên hệ với mình qua Telegram hoặc là qua email, thì mình sẽ giúp cho mọi người cài được công cụ này và cái chỉ báo này vào MT4 trên máy tính cho mọi người. Thì thực sự là mình nghĩ là mọi người nên cài, bởi vì công cụ này rất là hay và rất là đáng tiền. Còn nếu mà mọi người đều không thể dùng trên điện thoại cũng như chưa biết cài trên máy tính thì chúng ta có thể sử dụng trên TradingView, là một cái trang web để chuyên về phân tích chart và để sử dụng những cái tính năng này miễn phí và không phải cài thêm gì cả. Và sau đây mình sẽ chỉ cho mọi người cách đơn giản nhất là cài trên TradingView như thế nào. Thì mọi người sẽ vào phần indicator này và mọi người sẽ gõ là công cụ chúng ta pivot. Ở đây mình đang dùng phiên bản tiếng Anh, thế nên mình không rõ là mọi người khi chuyển sang tiếng Việt nó sẽ tên là gì, chắc nó tên là điểm xoay hoặc là gì đó, thì mọi người có thể thử tìm với cái từ điểm xoay. Còn nếu mà tiếng Anh thì mọi người chọn là pivot point. Ở đây mình phải đi với phần setup ở đây một chút. Ở đây phần time này thì nó sẽ có rất nhiều cái cách tính, nó traditional, Fibonacci, Camellia và Woody. Nhưng đối với những người mới dùng và những cái bạn mà ở mức cơ bản thì mình nghĩ là chúng ta nên sử dụng cái traditional đó. Và cái phần này là show historical pivot, thì pivot thì nó là gì? Nó là mọi người chỉ đơn giản thôi, bấm tích vào đây thì nó sẽ hiện pivot cho mọi người trong thời gian quá khứ, còn không thì nó sẽ hiện ở thời điểm hiện tại thôi. Ở đây mọi người muốn hiện trong quá khứ bao nhiêu phiên thì gõ vào đây. Đó là được. Và cái phần quan trọng nhất mình muốn nói ở đây cho mọi người, đấy là cái phần mà time frame này mọi người sẽ chọn là gì? Chọn là daily, weekly hay monthly hoặc là auto, thì chúng ta sẽ chọn cái phần nào. Thì đây cái phần rất là quan trọng và rất là nhiều trader ở Việt Nam cũng như là của thế giới đang bị miss, tức là bị bỏ lỡ thông tin phần này và chưa có rõ về phần này. Thì mình sẽ giải thích rất là kỹ cho mọi người chúng ta nên sử dụng cái nào. Thì mọi người phải quay lại so với cái định nghĩa ban đầu và pivot point này, và cái ý tưởng của nó là gì? Là ở trong cái thị trường tiền thân của nó là thị trường chứng khoán, thì sau khi mà mọi người có cái giá, một cái nến đóng cửa ngày hôm trước thì chúng ta có giá đóng cửa này, chúng ta có giá cao nhất, giá thấp nhất, thì chúng ta sẽ tính ra được điểm pivot point đó. Và cái điểm pivot point nó sẽ được áp dụng cho cái phiên ngày hôm sau, tức là trong cái phiên giao dịch ngày hôm sau, thì trong những khung giờ nhỏ hơn khung giờ hoặc khung giờ phút, thì nó sẽ lấy những cái điểm pivot đó và những cái điểm hỗ trợ kháng cự đó làm một cái mốc để chúng ta mua hoặc chúng ta bán. Thì nó sẽ có ý nghĩa với mọi người, nó là như vậy. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn cái gì? Nếu ở đây mọi người chọn là daily thì mọi người chỉ nhìn thấy là khi mà mọi người bật sang những khung nhỏ hơn hoặc khung giờ hoặc khung phút thì cái này nó sẽ hiện lên. Còn nếu mọi người chọn sang week, tức là một khung to hơn khung daily, thì nó không thể hiện lên được. Đó, và cứ thế. Nếu mà ở đây mọi người chọn là gì? Mọi người ở đây chọn là weekly thì mọi người phải chọn một khung to hơn là một cái khung nhỏ hơn của nó, tức là khung đây, thì nó mới bắt đầu nó hiện lên được. Đó. Nếu mà ở đây chúng ta chọn là khung daily thì đây mọi người có thể thấy được là gì? Cái điểm bắt đầu của cái này, đây, lấy từ đây đến cái điểm kết thúc này nó sẽ là một ngày, tức là nguyên cái này nó sẽ lấy trong một ngày. Đó, 24 cái nến. Thì khi mà chúng ta bắt đầu một cái phiên mới thì nó sẽ đã có cái giá pivot rồi, thì mình có thể cho mọi người thấy ở đây. Mình sẽ tua lại cho mọi người thấy. Mình sẽ bật lại như này cho dễ nhìn. Đây sẽ để là 5 phiên cho dễ hình dung. Mọi người có thể thấy ở đây chúng ta có cái điểm đó là gì? Là khi mà chúng ta bắt đầu cái phiên ngày hôm nay thì chúng ta đã tính được cái điểm S1 này rồi, và giá nó có khả năng chúng ta chạm S1 và chúng ta đi lên. Đó.
đây là cái chart nó xảy ra rồi thì mọi người có thể bảo là nó dễ nhìn, nhưng mình sẽ tua lại cho mọi người để mọi người nhìn thấy là đây là cái chart nó chạy thực tế như thế chứ không phải là nó repaint lại. Đó, chúng ta vào replay, chúng ta quay lại thời điểm này. Đó, đúng không ạ? Chúng ta sẽ để giá chạy này. Mọi người để ý nhé, đây là khi mà giá nó bắt đầu sang cái phiên ngày mới thì nó đã tính ra được cái điểm pivot point mọi người rồi. Thì ở đây chúng ta đã điểm pivot point này, chúng ta có thể đổi màu cái điểm gốc này thành một cái đường khác, màu khác cho nó dễ nhìn. Đó, đổi màu những cái điểm quan trọng là S1, R1 mọi người có thể đổi sang thành một cái màu khác. Màu này đi. R2 chúng ta đổi thành cái màu như thế này cho dễ nhìn. Đó. Còn R4, R5 thường là những cái mức mà nó khá là khó chạm tới, chúng ta có thể tắt đi. Đó. Thì nhìn vào đây chúng ta thể biết là gì? Giá có khả năng nó sẽ lên R1 và về S1 thì chúng ta đợi vùng này chúng ta buy lên. Chúng ta đợi vùng này chúng ta sell xuống để xem giá chạy như thế nào. Lần đầu tiên giá nó bắt đầu nó gần xuống cái điểm S1, tức cái vùng hỗ trợ đầu tiên, thì giá nó bắt đầu nó nảy lên, nhưng cái vùng này nó đang khá là xa thì có thể cái lệnh này của mọi người không khớp được. Chúng ta sẽ đợi tiếp giá nó đi như thế nào. Giá vượt qua vùng pivot này nhưng nó lại đi ngược xuống thì chúng ta sẽ lại đợi chúng ta mua ở cái vùng S1. Đây vùng mọi người cần phải lưu ý. Thì sau khi giá chạm cái vùng này nó nảy lên, đúng không ạ? Thì đây là cơ hội chúng ta mở ra cái điểm mua rất là tốt. Đó. Cách sử dụng của nó khá là đơn giản. Mọi người chỉ lấy đó làm cái vùng hỗ trợ và vùng kháng cự để mọi người cân nhắc là mọi người có thể mua hoặc mọi người có thể bán ở đó. Tương tự ở đây cũng như vậy này, S1 ở đây cũng như vậy. Thì mình có thể quay lại đoạn này cho mọi người xem. Trước khi bắt đầu cái khung ngày hôm đó, giá bắt đầu chạy này. Bắt đầu sang cái phiên ngày mới phát là chúng ta đã có một cái giá mở cửa và những cái vùng pivot point chúng ta tính rồi. Chúng ta sẽ lại áng là giá đến R1 chúng ta bán và xuống S1 thì chúng ta sẽ mua. Đó. Đúng không ạ? Mọi người thấy giá nó chạm đúng ở S1 và nó bật lên. Đó. Cơ hội chúng ta mua rất là lớn. Và sau khi chúng ta mua ở S1 thì chúng ta sẽ chốt ở R1. Đó, đấy là một cái target mà chúng ta có thể chốt được. Và sau khi nó phá R1 thì chúng ta sẽ target lên vùng R2. Đó. Và một lần nữa nó chạm vùng R2 nó bật xuống. Đó, cứ thế mọi người có thể giao dịch thôi. Mở cửa ở trên vùng pivot point thì nó đang có xu hướng lên, thì chúng mua lên thì target ở tiếp theo vùng R1. Vượt qua R1 thì chúng ta sẽ target vùng R2. Đó. Chúng ta sẽ ăn được đâu đấy đoạn này, kiểu mua ở đoạn đóng nến ở đây thì sẽ ăn được lên đây khoảng 66 pip. Nếu mà ai gồng được từ hôm trước theo đúng xu hướng thì còn ăn được nhiều hơn. Đó. Và sau khi chạm R2 chúng ta bán xuống ở đây, có dấu hiệu đảo chiều chúng ta bán xuống, chúng ta phải ăn được thêm vài pip. Chỗ này chắc phải khoảng 30-40 pip. Đó. Thì mọi người chỉ cần đơn giản thôi, mọi người cứ sử dụng những cái này là những cái vùng hỗ trợ kháng cự là nó đã có kết quả cho mọi người rất là tốt rồi. Đó, ở đây cũng thế, giá chạm đây tụt xuống, giá chạm đây bật lên, chạm đây nảy lên, chạm đây tụt xuống, đúng không ạ? Bất cứ khoảng thời gian nào mọi mình đều có thể tua lại cho mọi người để mình chứng minh cho mọi người là đây gần chạm R1 nhá. Đây là cái giá nó chạy từ trước, cái vùng này nó được xác định từ trước và nó đi trước giá nhé, chứ nó không phải là đi sau giá. Để mà bảo là những cái vùng này là giá chạy xong rồi thì chúng ta nhìn trên lịch sử rất là dễ, nhưng mình chỉ thể hiện cho mọi người thấy thôi. Là những cái vùng này chúng ta xác định được trước khi giá nó chạy đến rồi và chúng ta có cơ hội chúng ta ăn được ở đây rất là nhiều rồi. Đó. Thì nó không có gì nó khó hơn ngoài như vậy cả. Chỉ mong là mọi người sử dụng những vùng hỗ trợ và kháng cự thành thạo và thuần thục hơn. Đó. Thì trên đây là toàn bộ những cái nội dung mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Do nội dung có hạn thì mình chỉ thể demo và show cho mọi người trên cái con vàng thôi. Nhưng mình chỉ lưu ý mọi người là cái pivot point này chúng ta thể dùng được ở trên tất cả những cái khung giờ khác nhau và dùng trên tất cả những cái tài sản khác nhau. Ví dụ mọi người có thể đánh cặp tiền, có thể đánh được này cặp chính, đánh được này cặp chéo, đánh được này. Mọi người có thể sử dụng ở trên vàng, trên dầu, trên hàng hóa, trên chứng khoán, trên những cái chứng khoán phái sinh, tất cả đều dùng được cái công cụ này. Mình rất mong mọi người sẽ thử cái công cụ này và cho mình biết ở dưới comment những cái trải nghiệm của mọi người là như thế nào. Và sau khi dùng kết quả nó tốt như thế nào và kết quả nó chưa hợp lý như thế nào thì mọi người có thể comment ở dưới để chúng ta có thể sửa, chúng ta khắc phục và chúng ta sẽ tối ưu cái công cụ này được nhiều hơn, đúng không ạ? Rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.